Hôm nay sẽ bình luận về chủ đề Arsenal và Man City thống trị danh sách ứng viên cầu thủ xuất sắc. Ban tổ chức Premier League đã tiết lộ 8 đề cử cho giải thưởng cầu thủ xuất sắc nhất mùa giải. Trong đó hai đội đang đua song mã tới ngôi địch, đó là Arsenal và Man City, chiếm ưu thế áp đảo với 4 cái tên. Các đề cử cho giải thưởng cầu thủ xuất sắc nhất Premier League đã được tiết lộ. Trong đó, Arsenal và Man City thống trị danh sách rút gọn là gồm Martin Odegaard và Declan Rice sẽ tranh tài cùng Erling Haaland và Phil Foden. Cùng được đề cử cho giải thưởng này có trung vệ đội trưởng Virgil van Dijk của Liverpool, tiền đạo Ole Watkins của Aston Villa, tiền đạo Cole Palmer của Chelsea và chân sút Alexander Isak của Newcastle. Thông báo này được đưa ra trong bối cảnh Arsenal và Man City vẫn đang cạnh tranh chức vô địch Premier League ở những vòng cuối. Pháo thủ đang đứng đầu bảng khi hơn Man City 1 điểm, nhưng đoàn quân của Pep còn hơn một trận chơi đấu nên vẫn nắm trong tay cơ hội bảo vệ chức vô địch. Trong một mùa giải bùng nổ, vai trò của cả 4 cái tên Rice, Odegaard, Foden và Haaland là rất ấn tượng. Cái tên vắng mặt đáng tiếc trong danh sách rút gọn là cầu thủ chạy cánh Saka của Arsenal. Tuyển thủ Anh đã có một mùa giải rất xuất sắc, đóng vai trò quan trọng trên mặt trận tấn công của pháo thủ. Tuy nhiên, việc Saka vắng mặt không có nghĩa là những cái tên còn lại không xứng đáng. Và hợp đồng đắt giá nhất lịch sử Newcastle, Isak đang thi đấu bùng nổ với 20 bàn thắng, và anh có thể coi là điểm sáng trong mùa giải đáng nhớ nhất của thất chiếc chòe. Tương tự với Isak, tiền vệ Cole Palmer cũng gần như một mình gánh cả một Chelsea, vì anh xứng đáng được coi là bản hợp đồng chất lượng nhất từ mùa giải 2023-24 của ngoại hạng Anh, khi đang sở hữu 21 bàn thắng và đứng thứ hai trong cuộc đua tranh chiếc giày vàng. Ngoài ra, tiền đạo Ole Watkins cũng được coi nhân vật chủ chốt giúp Aston Villa hướng đến lần đầu tiên tham dự vé Champions League. Man City đã thống trị giải thưởng này trong 4 năm liên tiếp. Haaland đã giành được giải thưởng ở mùa giải trước. Kevin De Bruyne đã giành chiến thắng ở cấp mùa 2019-20, 21-22, trong khi Ruben Dias đã giành chiến thắng ở mùa giải 20-21.